trong việc bố trí và thay đổi vị trí một số phần của ngôi nhà. Nhà ống thường hẹp chiều ngang nên phải cắt ngang, cách ly giữa các phòng thành những cái hộp nhỏ chồng khít lên nhau trông rất đơn điệu. Đó là chưa kể sự ngăn cách này không hợp không khí sinh hoạt gia đình Việt Nam là thường phải quay quần trong một không gian chung. Kiến trúc lệch tầng là một trong những giải pháp hợp lý. Nhà lệch tầng sẽ có nhiều ánh sáng và thông thoáng hơn nhưng vẫn tận dụng được các không gian. Tránh thay đổi nhiều trong quá trình thiết kế. Chủ nhà tham gia vào thiết kế là đương nhiên vì phải trao đổi với kiến trúc sư về sở thích, thói quen sinh hoạt, công năng của ngôi nhà. Tuy nhiên khi đã đề đạt mong muốn với kiến trúc sư, gia chủ chắc chắn đã tính toán và suy nghĩ kỹ lưỡng để tránh sự thay đổi quá nhiều trong thiết kế, làm mất thời gian của cả hai bên. Một số chủ nhà khi có bản vẽ bắt đầu thêm bớt, thay đổi phòng, tận dụng đất vân vân, rồi tự nhốt mình vào cái hộp kín bưng. Chủ nhà đòi phải sao chép lại một mặt tiền nhà đã trông thấy mà quên đi sự kết hợp giữa bên trong và bên ngoài, dẫn đến một sự khập khiễng không đáng có. Rồi vấn đề thứ hai là cái vấn đề khi mà nãy anh có nhắc tới là cái vấn đề về hướng Đông Nam. Thì khi mà anh đã nhắc tới cái chữ hướng Đông Nam thì một là anh đang muốn nói tới vấn đề về vị trí địa lý. Anh muốn nói rằng với cái vị trí địa lý như vậy anh muốn cần một cái sự tư vấn để mà bố trí tránh nắng hướng Tây như thế nào cho căn nhà không nóng, rồi đón gió như thế nào, các cái phương thức thiết kế làm thông tầng ra sao, rồi các cái vị trí đón gió như thế nào vân vân. Và đồng thời mình nghĩ là chắc anh cũng muốn hỏi về vấn đề về phong thủy. Thì thật sự mà nói, phong thủy là một cái môn khoa học nó cũng từ lâu đời, cho nên mà hiện nay thì về tính chính xác thật sự cũng khó mà kiểm chứng được. Bởi vì cách duy nhất để kiểm chứng một cái phong thủy có đúng hay không á là phải trải qua cả một đời người, mà khi đó thì cũng không còn cơ hội để mà có thể giải thích được là nó đúng hay nó sai nữa. Thì cái vấn đề đó thì hiện nay cũng có rất nhiều cái thầy phong thủy xem hướng cho ngôi nhà, và hoặc là một số kiến trúc sư cũng có họ tự nghiên cứu và cũng phát triển những cái kỹ thuật để mà có thể nghiên cứu giúp cho chủ nhà định hướng được những cái vấn đề định vị trí trong nhà cho nó tốt. Thì cái phong thủy á, nó thuộc về yếu tố niềm tin. Thì đã là gọi là niềm tin thì nghĩa là bắt buộc mình, cho dù có chuyện gì xảy ra thì mình cũng sẽ tin về điều đó. Cho nên theo quan điểm của bên Ân khi tư vấn cho bên chủ nhà thì Ân hay khuyên là nếu anh hoặc chị có cái nhu cầu xem về phong thủy thì nên xem trước khi thiết kế nhà. Bởi vì sao? Bởi vì trên một cái miếng đất của anh chị là cố định, miếng đất không bao giờ thay đổi được, trừ phi anh chị mua đất mới. Mà đất đã cố định thì khi mà một người thầy phong thủy xem, họ sẽ định vị những cái vị trí cố định trên đó. Ví dụ bếp anh nên nằm đâu cho tốt, đầu giường anh nên quay về hướng nào, vân vân và vân vân. Thì về cơ bản mình cũng sẽ không dám dịch chuyển vị trí đó đi. Cho dù thí dụ trước đó mình đã thiết kế như thế nào thì chủ nhà rồi cũng nói thôi em cố gắng làm nó như vậy đi cho anh yên tâm. Anh yên tâm thì anh mới có thể sinh hoạt, cuộc sống nó tốt và làm ăn nó mới phát triển được. Tuy nhiên cho nên em mới nói là nếu mà đằng nào anh cũng phải làm như vậy thì anh nên coi trước đi. Tại vì khi mà họ đã xem trước, họ định vị những cái vị trí đó thì khi thiết kế, kiến trúc sư sẽ cố gắng làm sao giữ những cái vị trí phong thủy đó cố định tại những vị trí đó cho chủ nhà, và xoay sở bằng cách nào đó để mà tất cả công năng trong nhà nó phải phù hợp. Tuy nhiên cái gì cũng vậy, nó có hai mặt của nó có mặt tốt và mặt xấu. Cái mặt tốt của nó là giúp cho chủ nhà yên tâm, cảm thấy mình thoải mái để mà có thể làm những cái việc nó và cuộc sống nó được tốt hơn. Nhưng nó lại gây bất lợi ở chỗ là nó đặt ra một cái quá nhiều những cái điều kiện kiểm soát ngặt nghèo. Chỉ riêng có cái kiểm soát về bên luật xây dựng thôi cũng đã mệt cho kiến trúc sư rồi, bây giờ là thêm có một cái luật kiểm soát của bên phong thủy nữa. Mà chủ nhà thì đó không phải là một cái điều cố định, nhưng mà chủ nhà, chính cái tâm lý của chủ nhà mới là cố định. Chủ nhà muốn là nó phải như vậy. Cho nên là nó sẽ gây ra cái vấn đề là đôi khi một số cái công năng thiết kế nó sẽ bị ảnh hưởng với cái vấn đề phong thủy, nó đối chọi với vấn đề phong thủy. Bởi vì nếu như cái bếp anh để bên đây thì đôi khi cầu thang anh phải để như thế nào đó để mà nó phù hợp, nhưng mà để như vậy thì cái cửa vào nó lại không, cửa vào phòng nó lại không đúng với cái vị trí mà thầy phong thủy định ra. Rồi thế là đâm ra lại mà lật tới lật lui thì cuối cùng nhiều khi nó cũng không giải quyết được vấn đề, rồi cuối cùng là không đi đến đâu là cả. Cho nên anh cũng hay nói là nó phải có một cái giới hạn nhất định của nó. Tức là khi anh xem phong thủy, anh xem những điểm chính và anh phải biết chấp nhận một cái sự hy sinh nho nhỏ trong vấn đề công năng. Nếu
Anh muốn rằng phong thủy anh được bảo toàn tuyệt đối. Ngược lại, nếu anh muốn công năng anh tuyệt đối thì anh phải chấp nhận hy sinh một số cái điểm phong thủy nào không quan trọng. Thì theo quan điểm của bên Ân á, thì đối với những căn nhà phố, điểm quan trọng nhất là cái bếp, rồi thứ nhì mới là đến cái đầu giường, và cái hướng cửa, hướng cổng rồi đó thì thật ra không có cơ hội để điều chỉnh đâu, bởi vì quy hoạch nó đã như vậy. Thì cái phong thủy về cửa và cổng chỉ áp dụng dành cho biệt thự thôi, bởi vì họ có đất lớn, họ có cơ may để họ có thể dịch chuyển, xoay chuyển cái vị trí căn nhà. Còn đối với nhà phố thì nó cố định vậy rồi, cho nên là mình phải biết chấp nhận một số cái vấn đề và dung hòa những cái điều đó. Đồng thời khi thiết kế một cái ngôi nhà phố thì đã gọi là nhà phố, nghĩa là chúng ta sống trong một khu phố. Mà đã sống trong một khu phố thì chúng ta cần có cái sự hài hòa với lại những người hàng xóm của mình. Cho nên kiến trúc của ngôi nhà mình nó nên tương thích một phần nào đó với lại cảnh quan xung quanh. Nó không nhất thiết phải quá giống những ngôi nhà hàng xóm mình, vì người ta sẽ sợ rằng như vậy giống như mình đi ăn cắp ý tưởng của người khác, và người chủ nhà nào muốn mình mang tiếng bắt chước, trừ phi họ đang sống trong những cái khu quy hoạch mới, nhà liên kế nào theo quy định nhà nước là nó phải giống nhau hàng loạt. Còn đối với là những cái khu nhà phố tự xây dựng, người dân tự xây, thì người dân không muốn nhà mình giống hoàn toàn với những nhà người khác, nhưng đồng thời họ cũng không muốn quá khác biệt, bởi vì khác biệt quá thì tự nhiên ai cũng tập trung vào họ thì họ cũng thấy ngại. Cho nên đâm ra là cái vấn đề kiến trúc đó nó cần phải có cái sự tương quan. Tuy nhiên tương quan đây không có nghĩa là nó phải tương quan một cách tuyệt đối. Bởi vì sao? Bởi vì ví dụ trong những khu nhà nhỏ thì chắc chắn sẽ có một số người đầu tiên trong khu vực đó ăn nên làm ra. Vậy thì cái nhà của họ sẽ là cái nhà đầu tiên được xây mới và xây đẹp nhất trong khu. Thì họ không thể nào lấy cái cảnh quan, cái bối cảnh của những ngôi nhà cũ lụp xụp xung quanh để mà làm tiêu chuẩn để cho họ hài hòa được. Đó, cho nên là cái việc đó cần có sự cố vấn và cái sự nghiên cứu về cảnh quan địa lý, cũng như là cái sự tư vấn về thẩm mỹ thuật của bên phía người thiết kế, và cần cái sự hiểu biết và thống nhất giữa người chủ nhà và người thiết kế với nhau. Và đồng thời cái khó khăn trong vấn đề mà làm thiết kế đối với những cái nhà phố á, là cái vấn đề mà chủ nhà thường xuyên thay đổi ý kiến. Bởi vì có một cái vấn đề nó tương đối khó khăn là hầu như chủ nhà không làm về ngành xây dựng, cho nên họ sẽ không có khả năng hình dung về không gian, hình dung về bản vẽ kỹ thuật, cũng như hình dung về những cái vấn đề mà khó khăn trong vấn đề giải quyết giữa công năng, yếu tố kỹ thuật thông thoáng và đối với lại cái diện tích sử dụng và cái mỹ thuật chung của công trình. Thì khi mà nói cái ý kiến ra thì chủ nhà đôi khi sẽ nói một cách rất là sơ bộ, vì họ chưa chuẩn bị trước. Thì theo quan điểm của bên Ân thì nên có một cái cuộc gặp mà sau khi mà mọi người đã thống nhất là sẽ làm việc với nhau á, thì nên nói hết những cái tâm tư nguyện vọng và nói rõ một cách tối đa nhất những cái nhu cầu của mình, để rồi cái đơn vị thiết kế sẽ căn cứ vào những nhu cầu đó mà ra một cái phương án cho nó gần như là nó hoàn chỉnh và nó thống nhất với cái ý kiến. Việc đó thứ nhất nó sẽ giúp cho người chủ nhà nhanh chóng có một cái ngôi nhà bản thiết kế, một ngôi nhà ưng ý, và người kiến trúc sư sẽ thứ nhất là họ cảm thấy cái tâm lý họ thoải mái, thứ hai là họ cảm thấy họ có thể tập trung được vào cái phương án đó. Còn một người chủ nhà mà đôi khi người chủ nhà bản thân họ không biết rằng mình muốn cái gì, thì khi kiến trúc sư tư vấn là nhiều giải pháp thì bản thân họ cứ nói anh chị cũng không biết nữa, thôi em cứ làm đại đi. Cái đó là rất là nguy hiểm. Bởi vì khi làm đại như vậy á, nghĩa là mình đi giống như mình đi trong con đường mà mình không biết là mình đang đi về đâu. Mình cần phải biết cái mục tiêu mình sẽ đi đến thì mình mới đi đến được, chứ mình đi lan man cuối cùng mình sẽ kiệt sức. Thì người chủ nhà lúc đó sẽ chán nản vì thấy kiến trúc sư sao không làm gì mà mình cảm thấy vừa ý. Bởi vì sao mình làm hoài mà thấy không ưng ý, kiến trúc sư sẽ bắt đầu trở nên chán nản, bởi vì họ nói không biết người này muốn cái gì, mà trên đời thì có bao nhiêu là kiểu thẩm mỹ, bao nhiêu là kiểu bố trí công năng, làm sao mà có thể giống như là thử nghiệm hết tất cả những cái đó. Mà quan trọng là phải làm cái gì đó nó phù hợp nhất với người chủ nhà đó. Cho nên là cái việc mà cứ điều chỉnh sửa phương án và mà lại không biết được cái mục đích của mình thì nó rất là nguy hiểm. Và thưa anh, thì đối với lại một ngôi nhà phố mà có diện tích nhỏ hẹp trên dưới 30 m², thì cái việc mà tạo dựng một cái không gian sống đẹp, hài hòa cũng như là đáp ứng đầy đủ những cái công năng sử dụng cho những thành viên trong ngôi nhà đó thì không phải là một cái vấn đề dễ dàng. Thì một trong những cái vấn đề mà ảnh hưởng khá nhiều đến cái việc tiết kiệm không gian nhưng phải đẹp, đó chính là cầu thang cho cái ngôi nhà phố, hay chúng ta vẫn thường gọi là những ngôi nhà ống rất là nhỏ. Như vậy thì anh có thể chia sẻ một số những cái nguyên tắc cũng như những cái giải pháp trong cái việc thiết kế cầu thang cho những ngôi nhà nhỏ hẹp như vậy được không ạ?
Đối với lại cái bên lĩnh vực thiết kế thì cầu thang là một trong những yếu tố quan trọng nhất trong ngôi nhà, bởi vì nó là giao thông phương đứng. Giao thông phương ngang là các cái hành lang nối tiếp giữa các vị trí trong phòng, thì ngược lại giao thông phương đứng là kết nối giữa các tầng với nhau. Và hầu như đối với nhà phố thì mỗi nhà chỉ có một cầu thang, nghĩa là chỉ có một đường giao thông